Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Đầu tiên, hãy comment xuống dưới hình phạt mà bạn cảm thấy thật đáng sợ khi còn ngồi trên ghế nhà trường nhé. Các hình phạt luôn được thầy cô áp dụng để trị các cô cậu học trò quậy phá, không chịu học hành. Tuy nhiên, nhiều hình phạt kinh dị được thầy cô áp dụng đã trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người thời còn học sinh. Trong video hôm nay, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về những hình phạt đáng sợ mà học sinh Việt Nam từng trải qua nhé. Chiến uống nước dễ lau bảng. Bước chân vào tiểu học, tâm hồn các em trong sáng và hồn nhiên như những trang giấy trắng. Người giáo viên đứng lớp có trách nhiệm rất lớn trong việc dạy dỗ, uốn nắn các em. Nếu em làm sai thì nên có những biện pháp thích hợp để răn đe. Thế nhưng hình phạt mà cô Minh Hương đưa ra dành cho một học sinh lớp 3 đã gây xôn xao khắp cả nước. Sự việc xảy ra tại một trường tiểu học thuộc huyện An Dương, thành phố Hải Phòng. Với lý do MPA nói chuyện riêng, cô giáo này đã pha một cốc nước có phấn bảng và buộc em uống như một hình phạt. Chưa dừng lại ở đó, cô giáo này chê cốc nước còn loãng nên vắt thêm nước từ giẻ lau bảng vào. Cô dọa sẽ đổ vào miệng nếu không uống, bé BA chia sẻ. Với tâm lý sợ hãi, cô bé đã thực hiện theo lời và uống hết cốc nước. Sự việc sau khi được đăng tải đã nhận rất nhiều lời chỉ trích cho hành động tàn nhẫn này. Nếu một nhà giáo trong xã hội hiện đại lại có những xử sự với học sinh như vậy thì không thể chấp nhận được. Ông Cường, lãnh đạo ngành giáo dục của huyện cho biết. Bạn nghĩ thế nào về sự việc này? Hãy comment cho chúng tôi biết nhé! 8. Thục dầu 200 cái. Bạn có bao giờ nghĩ khi ra đường sẽ bị phạt thục xì dầu? What? Hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát cơ động phạt 3 em học sinh vi phạm luật giao thông 20 cái thục dầu đã được camera vô tình ghi lại và thu hút nhiều sự chú ý trên Facebook. Bạn thục dầu được bao nhiêu cái? Hãy comment cho Thế giới hôm nay biết nhé! Tuy nhiên hãy thục vừa thôi, nếu không bạn sẽ phải đi gặp bác sĩ đấy. Vào tháng 5 2018, báo chí đã rầm rộ đưa tin khi một học sinh lớp 6 đã phải nhập viện và điều trị chấn thương sau khi bị cô giáo phạt thục dầu 200 cái chỉ vì không thuộc bài. Trước đó vào năm 2009, đã có trường hợp em Anh Tuấn, học sinh trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn, cũng đã phải nhập viện sau khi bị thầy phạt thục dầu 100 cái, chỉ gồm động tác đứng lên ngồi xuống đơn giản. Nhưng nếu bị phạt liền một lúc 200 cái như này sẽ khiến cơ thể vận động quá mức và gây ra nhiều tổn thương. Mặc dù có thể chữa khỏi, nhưng về lâu dài sức khỏe vẫn bị ảnh hưởng từ các nhóm cơ bị vận động quá sức, cho nên bạn đừng dại mà thử sức với hình phạt này nhé. 7. Bị cả lớp tán mặt 231 cái. Bạn có bao giờ nghĩ sẽ bị tát đến mức phải nhập viện chưa? Sự việc đau lòng này đã xảy ra tại một trường trung học phổ thông thuộc tỉnh Quảng Bình khi cho rằng học sinh của mình nói tục trong lớp. Cô giáo Nguyễn Thị Phương Thủy, chủ nhiệm của lớp, đã yêu cầu tất cả học sinh trong lớp tát liên tiếp mỗi người 10 cái vào má em N. Vụ việc đã khiến học sinh này phải nhập viện trong tình trạng vùng má bị sưng tím, tổn thương phần mềm phía ngoài, há miệng hạn chế, nhai và ăn bị đau. Em N chia sẻ với báo chí rằng nếu các bạn tát nhẹ thì cô sẽ cho tát lại. Do đó các bạn đều mạnh tay với em. Tổng cộng em N đã phải nhận 231 cái tát từ bạn bè và cô giáo. Điều này đã gây bức xúc trong dư luận. Nhiều chuyên gia cho rằng đây là sự thất bại trong việc giáo dục tư duy phản biện cho học sinh. Sau sự việc, công an đã khởi tố cô giáo Thủy với tội hành hạ người khác. Cho Thế giới hôm nay biết suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé. 6. Ăn ớt. Mặc dù là một người trưởng thành, nhưng mình chưa bao giờ nghĩ sẽ có thể ăn hết một trái ớt tươi. Nhưng đây lại là hình phạt cực kỳ tàn nhẫn cho các em học sinh lớp 4B1, 4B2 và 5B1 trường tiểu học Hoàng Diệu, huyện Bù Gia Mập. Chỉ vì vi phạm những lỗi nhỏ như không thuộc bài và nói chuyện riêng trong lớp, hàng chục học sinh của 3 lớp này đã bị giáo viên phạt. Nhiều em bị bắt ăn ớt dẫn đến cay nóng, đỏ miệng, đỏ môi, phải uống nước liên tục để giải cay. Ngay sau khi vụ việc, được một số phụ huynh của học sinh bị cho ăn ớt tố lên ban giám hiệu. Lãnh đạo đã xác minh và thừa nhận có vụ việc phạt học sinh bằng cách cho ăn ớt. Ban giám hiệu đã cùng các giáo viên đã phải đến tận nhà từng học sinh xin lỗi. Qua sự việc này, các giáo viên còn cẩn trọng hơn trong việc đưa ra hình phạt cho học sinh. Một hình phạt nghe thôi đã thấy sợ thế này thì không tốt cho trẻ em tí nào. 5. Phạt quỳ. Quỳ gối là một trong các hình phạt truyền thống và được giáo viên áp dụng khi răn đe học sinh. Tuy nhiên, tùy mức độ mà nó có nhiều ảnh hưởng tiêu cực đến các em học sinh. Ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em cho rằng phạt quỳ là hành vi bạo lực, sỉ nhục người khác, cần bị xử phạt hình sự, hành chính hoặc các biện pháp kỷ luật của nhà trường. Năm 2018, báo chí đưa tin vợ chồng ông Thờ từng phản ánh về việc cô N phạt con mình và một số học sinh khác quỳ gối trong lớp học, làm cháu sợ hãi không dám đến lớp.
Được biết, điều khiến các phụ huynh bức xúc là bởi vì có nhiều em không phạm lỗi nhưng vẫn bị cô bắt phạt. Sau đó cô này phải quỳ xuống xin lỗi các vị phụ huynh và gây nên nhiều xôn xao dư luận. Một học sinh lớp 9 ở Hà Nội cho biết mình và nhiều bạn thường bị cô phạt quỳ trước lớp và luôn thấy xấu hổ với bạn bè. Nếu lỡ đang quỳ mà crush đi ngang qua thì không biết sẽ thế nào nhỉ? Do đó tốt nhất là đừng để bị phạt nhé. 4. Cột treo cửa sổ. Gia đình của bé NTB, 4 tuổi, tại Nam Định đã không khỏi bàng hoàng khi nhìn thấy hình ảnh con cháu của mình bị giáo viên buộc dây và treo lên cửa sổ. Trao đổi với phóng viên VOV, bà Hờ, bà nội cháu P cho biết, hình ảnh cháu B bị nhốt ở phòng học trong tình trạng bị treo, được một vị phụ huynh có con đang học trong trường chụp lại và gửi lại cho gia đình. Lý do được cô giáo đưa ra rằng do bé là trẻ khuyết tật và có phần tăng động, làm ảnh hưởng đến các bạn học khác, nên cô buộc phải cột cậu bé lại để đảm bảo trật tự cho lớp. Tuy nhiên, lãnh đạo phòng giáo dục và đào tạo huyện cho rằng cách làm của cô giáo thể hiện nhận thức rất hạn chế, thiếu kỹ năng, kinh nghiệm với trẻ khuyết tật, nên đã có những hành vi không chuẩn mực, gây phản cảm. Cư dân mạng cũng cho rằng cách xử trí của cô giáo là không tốt và dễ ảnh hưởng đến tâm lý của trẻ. Còn bạn nghĩ sao về hình phạt này? Hãy bình luận cho chúng tôi biết nhé! 3. Súc miệng bằng xà phòng. Bên cạnh uống nước dễ lau, súc miệng bằng xà phòng cũng là một trong những hình phạt kinh dị và đáng sợ của học sinh Việt Nam. Theo thông tin được đăng tải, vì lớp luôn xếp cuối trong việc thi đua khen thưởng của nhà trường, nên cô Hạnh, chủ nhiệm lớp 6C, trường Trung học cơ sở Nhân Đào, đã tự ý đề ra nội quy của lớp. Nếu ai vi phạm nội quy nhiều lần thì phải súc miệng bằng xà phòng. Do đó, trong các tiết sinh hoạt lớp lần sau, đã có tổng cộng 7 học sinh bị phạt với hình thức súc miệng với nước xà phòng này. Trong biên bản làm việc giữa nhà trường với phụ huynh, hành động này được ghi rõ là không mang tính giáo dục. Và nó cũng khiến dư luận băn khoăn đặt câu hỏi về đạo đức, nghiệp vụ chuyên môn của giáo viên. 2. Đòn roi. Đánh vào tay, vào chân, vào mông, có lẽ ai cũng đã từng trải qua cảm giác này, đặc biệt là thời cấp 1. Hầu như giáo viên nào cũng một cây roi phép bên người cả. Đây có lẽ là hình phạt nhanh gọn lẹ nhất trong các hình thức phạt học trò. Học sinh nói chuyện trong lớp, đánh, không thuộc bài, đánh, viết xấu, đánh, quên mang vở, cũng đánh. Và tất nhiên, dùng roi dĩ nhiên sẽ để lại những vết tích trên cơ thể. Nhẹ thì ửng đỏ, nặng thì bầm thâm tím đến tận mấy hôm sau. Một học sinh lớp 4 đã bị cô giáo đánh bầm mông vì không giải được bài tập. VTC đã đưa tin về những hình ảnh cô giáo sử dụng đòn roi trong lớp học. Điều này đã gây nên tâm lý bất ổn cho nhiều em học sinh. Thương tâm hơn, một học sinh bị thầy đánh 100 roi, dẫn đến vẹo cột sống chỉ vì không muốn làm tổ trưởng nữa. Thương cho roi cho vọt, nhưng cái gì nhiều quá cũng không nên. Thay vì đòn roi, giáo viên hãy dùng ngôn từ để dạy dỗ các em, hướng dẫn để các em trở nên trưởng thành hơn. 1. Chép phạt. Hãy comment xuống bên dưới nếu bạn cảm thấy quen thuộc với những hình ảnh này nhé. Nếu biết nó, bạn có vẻ là tay chép phạt kỳ cựu ngày xưa đúng không? Chép phạt được coi là hình thức tiêu tốn khá nhiều giấy mực thời học sinh. Một lần chép phạt có thể vài trang cho tới cả nửa cuốn tập. Có lẽ nhờ vậy mà nền sản xuất tập vở và sản xuất bút bi được đà phát triển vươn cao. Có thể nói việc chép phạt mặc dù gian khổ, nhưng nhiều thiên tài đã ra đời từ đó, như sử dụng giấy than để copy hay chế tạo những cây bút chép phạt. Bá đạo hơn, trong một lớp học trực tuyến, khi bị giáo viên bắt chép phạt, một học sinh này đã nhanh trí sử dụng cả công nghệ Photoshop để hoàn thành việc chép phạt. Đoạn video được ghi lại và chia sẻ rộng rãi trên TikTok. Bạn nghĩ sao về các hình phạt này? Hãy để lại bình luận bên dưới cho Thế giới hôm nay biết nhé. Và đừng quên subscribe kênh để theo dõi các video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.